Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình xin hướng dẫn cho các bạn cái lỗi khắc phục cái lỗi này ha. Cái lỗi này mình cũng đi làm sửa máy rất là nhiều nơi và cũng có rất là nhiều người hỏi mình cái lỗi này và mình thường là sửa cho khách. Thì hôm nay mình sẽ xin bằng phép làm một cái video để giúp các bạn có thể khắc phục một cái lỗi này một cách rất là dễ dàng. Nhất là những cái bạn mà thuộc bộ phận kế toán ha. Thì mình bị vướng cái lỗi này mà không biết là làm sao sửa, là khi các bạn nhập 100.000 ha, thì lúc đó nó lại ra dấu phẩy cho nó không ra dấu chấm, nó không ra dấu chấm được. Rồi vậy thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sửa ha. Rồi các bạn chú ý trên màn hình nhé các bạn nha. Rồi bước đầu tiên các bạn sẽ chọn file. Rồi mình sẽ làm lại ha. Các bạn chọn file. Rồi ở đây các bạn chọn dùm mình chữ option. Đây các bạn phải chọn option nha. Rồi ngay cái option này các bạn để ý dùm mình, các bạn kiếm dùm mình cái chữ là advanced. Ok ạ, kiếm mình chữ advanced ha. Ngay chữ advanced này các bạn để ý dùm mình, ở đây nó có cái dòng này các bạn, mặc định á là nó chết ô cái này các bạn nha, mặc định nó chết vô vậy. Nó sẽ mờ cái chỗ này, các bạn không thể sửa được thì các bạn bỏ cái dấu chết này dùm mình, các bạn kích vô để các bạn thấy nó mất ha. Rồi thì ở đây các bạn sửa lại dùm mình, cái chỗ này là dấu chấm thì các bạn sửa lại dấu phẩy, và dưới này là dấu phẩy thì các bạn sửa lại dấu chấm, và lúc này các bạn chọn ok thì lúc này các bạn sẽ được một cái kết quả là 100.00. ok chứ các bạn. Vậy thì mình mới hướng dẫn cho các bạn cách là sửa một cái lỗi ha, là dấu chấm thành dấu phẩy thành dấu chấm ha, một cách dễ dàng các bạn nhé. Và hiện tại mình đang xài cái bộ này là cái bộ Office 2016 nha các bạn, 2016. Thì những cái bộ Office khác thì các bạn cũng làm tương tự như vậy thôi, các bạn chỉ cần là chỉnh sửa lại dùm mình ngay cái chỗ này ha. Các bạn vô file và vô option ha. Rồi, để các bạn chỉnh sửa dùm mình, rồi là nó sẽ ra thôi. Rồi clip hướng dẫn các bạn cách khắc phục cái lỗi dấu chấm và dấu phẩy trong Excel đến đây kết thúc các bạn. Các bạn nhớ nhấn nút subscribe và nút like để mình sẽ chia sẻ các bạn những cái lỗi tiếp theo của Excel nha các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.